Netizen Trung Quốc tranh luận thực hư Việt Nam sẽ thay Trung Quốc làm công xưởng thế giới. Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một blogger Trung Quốc có đăng tải video có tiêu đề là Người Việt tin rằng Việt Nam sắp thay thế nền kinh tế Trung Quốc và trở thành công xưởng của thế giới. Liệu nó có xảy ra không? Video đã thu hút nhiều bình luận mang tính chủ quan khác nhau của netizen Trung Quốc. Cùng netizen Đông Lào hóng gen phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam và hãy bày tỏ ý kiến của các bạn ở phía phần bình luận. Không quên like, đăng ký theo dõi để nhận ủng hộ kênh bạn nhé. Nếu nhà máy Việt thay thế được Trung Quốc, tôi sẽ không chơi Douyin nữa. Đúng rồi, đừng chơi Douyin nữa, hãy đến nhà máy Trung Quốc của chúng tôi và làm việc chăm chỉ để bắt kịp và quay trở lại. Giang Tô có nhiều nhà máy đến mức tất cả ốc vít đều bốc khói. Đừng nói vậy, bạn không cảm thấy hiện tại nhiều nhà máy không có đơn hàng sao? Không phải những đơn hàng này chưa được thực hiện mà là rất nhiều đơn hàng đã được gửi đến các nước Đông Nam Á. Tôi không cảm nhận được những đơn hàng cao cấp, nhưng những đơn hàng cấp thấp thì rõ ràng. Đồ nội thất, giày dép, quần áo, những điều này không tốt cho lợi thế của đất nước chúng ta. Việt Nam khó có thể vượt qua Trung Quốc, cũng không thể trở thành công xưởng của thế giới, nhưng họ thực sự có thể là một phần của công xưởng của thế giới. Điều đáng sợ không phải là Việt Nam đang phát triển nhanh, điều đáng sợ là ngồi trên giếng nhìn trời cười nhạo, trong khi trời còn nhỏ hơn cái giếng. Bạn có biết có bao nhiêu nhà máy trong nước đã chuyển về Việt Nam không? GDP của Việt Nam ngang ngửa Giang Tây, Trung Quốc mà thôi. Nguyên liệu thô đều được nhập khẩu từ Trung Quốc, chỉ là nơi lắp ráp được thay đổi mà thôi. 3 thương hiệu ô tô hàng đầu thế giới là Tesla, Toyota và VinFast của Việt Nam, bạn không biết sao, ngạc nhiên chưa? Bạn không biết phải không, giá trị của họ đã giảm gần 70% trong vài ngày qua ha ha. VinFast bán được hàng chục nghìn ô tô mỗi năm, có gì đáng để khoe khoang, giá trị thị trường của nó vượt qua Volkswagen ở Đức nên bạn rất vui phải không? Nhưng nếu nó bị Mỹ thu hoạch ở thị trường vốn thì nó sẽ bị thiệt hại nhiều đó. Sẽ thật tuyệt nếu họ có thể bắt kịp được một nửa của Thái Lan. Một Việt Nam mới hiện đại đã xuất hiện ở phía đông thế giới. Công nghiệp Việt Nam có thể tốt hơn Philippines, nhưng xây dựng đô thị thành phố Hồ Chí Minh chưa bằng Manila. Một nước Việt Nam có GDP ngang ngửa Giang Tây ha ha. Có 300 công ty niêm yết của Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam. Để biết chi tiết, bạn có thể xem Douyin của tôi. Hãy nhìn Việt Nam qua lăng kính của bạn và ngắm nhìn thế giới mà không cần phải ra nước ngoài. Cố lên bạn là nhất đó. Thật bất ngờ, giá cả giống như ở nước ta, một số còn đắt hơn ở nước ta. Tôi nhìn vào các đường ống dẫn dầu của nước ngoài và tất cả đều bôi nhọ Trung Quốc. Đó là vì bản thân chúng tôi không được phép lên YouTube nên một số bài viết hay của chúng tôi không thể đăng lên YouTube, bạn chỉ có thể để người khác quảng bá nó một cách đơn phương, đó là vấn đề của riêng chúng tôi. Tôi muốn hỏi, liệu họ có thể mua được những trái cây đắt tiền như vậy với mức lương 2.000 nhân dân tệ không? Người nghèo chỉ ăn trái cây địa phương thôi, trái cây địa phương rất rẻ đó. Những thứ đó không dành cho người bình dân ăn, giống như tôm hùm và thịt bò Úc ở nước ta, người tiêu dùng chủ yếu là người giàu mà thôi. Anh đến trung tâm thành phố, một nơi mua sắm cao cấp, 2.000 tệ là đề cập đến thu nhập của người dân bình thường. Người dân bình thường đến trung tâm thành phố chi tiêu hàng ngày. Biển số xe không giới hạn là do số lượng ô tô quá ít, xe máy được phép sử dụng vì người dân nghèo, không đủ tiền mua ô tô, giá ô tô ở Việt Nam đắt gấp đôi ở Trung Quốc. Họ có GDP không lớn bằng một quận ở Thâm Quyến. Việt Nam có dân số nhỏ nên đừng so sánh với tổng khối lượng kinh tế mà hãy so sánh với GDP bình quân đầu người. Vậy có bao nhiêu thành phố ở Trung Quốc có thể so sánh với Thâm Quyến? Trung Quốc đang nâng cấp ngành công nghiệp, họ có thể bắt kịp những gì đây? Nâng cấp bê tông cốt thép, tăng giá chăng? Bạn có thể bảo giới trẻ Việt Nam hãy đến Trung Quốc đại lục, Bắc Kinh, Thượng Hải và Quảng Châu để xem khi nào họ có thể bắt kịp Trung Quốc, ha ha. Thu nhập ở Việt Nam thấp và giá cả đắt đỏ hơn ở Trung Quốc, trong video là nơi chuyên xây dựng cho người Hoa, có thể những cửa hàng này là do người Trung Quốc mở. Oppo và Vivo đã chuyển tới Việt Nam luôn rồi. Chất bán dẫn thế hệ thứ 3 của Trung Quốc nhanh chóng thay đổi hướng đi và vượt qua tất cả.
Xe máy tràn ngập khắp đường phố và tôi có cảm giác như Trung Quốc vào cuối những năm 1990 vậy. Ở Trung Quốc, bạn có thể biết mọi thứ như ở sân bay có đắt không và ga tàu có đắt không ha ha. Không ai có thể thay thế được ai, nhưng thành phố của Việt Nam trông không tệ, sống động và ngăn nắp. Tôi đọc thấy hãng hàng không Singapore Airlines viết trên cánh máy bay, làm sao có thể là tiếp viên hàng không người Việt được nhỉ? Một quốc gia có dân số nhỏ và diện tích nhỏ nên có mức tiêu thụ bình quân đầu người cao. Có khá nhiều người ở đó, có lẽ trên 100 triệu dân, chủ yếu là do cơ cấu tuổi tác của họ. Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là một thành phố rất thịnh vượng, nhưng vẫn chưa thịnh vượng như Thượng Hải, Quảng Châu, Thâm Quyến và các thành phố khác của chúng ta. Tôi phải nói rằng tất cả người đi xe máy đều đội mũ bảo hiểm, tuyệt vời quá. Đội mũ bảo hiểm khi đi xe và chú ý an toàn, nếu bạn không đến Việt Nam và không tham gia giao thông thì khi nào bạn mới biết đến họ ha ha. Samsung chuyển đến Việt Nam, sau này chắc chắn tôi sẽ nhớ Samsung. Sẽ thật xấu hổ nếu Việt Nam thực sự vượt qua chúng ta. Về phía chúng ta luôn nghĩ rằng Việt Nam được coi là rất nghèo, Việt Nam có nghèo không, khi những người khác thanh toán bằng đô la Mỹ. Vị trí của thành phố Hồ Chí Minh rất tốt, gần Singapore là nơi duy nhất để tàu chở hàng đi qua, trong tương lai nền kinh tế có thể tăng trưởng nhảy vọt. Việt Nam khá tốt, mang hơi hướng Đông Nam Á nhưng về mặt văn hóa thì gần gũi nhất với Trung Quốc. Tôi ăn cơm chiên ở sân bay Nha Trang với giá hơn 80 tệ, giá cả tại thành phố Hồ Chí Minh ở Việt Nam vượt xa giá ở các thành phố hạng nhất trong nước. Tôi theo dõi một cô dẫn chương trình sống ở Quảng Tây gần cảng Việt Nam, cô ấy thường xuyên sang Việt Nam và Thái Lan. Cô ấy cho biết mức tiêu thụ ở Việt Nam cao hơn ở Thái Lan.